Xin chào các bạn, xin gửi đến các bạn thông tin từ cuộc họp báo trước trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản vào chiều ngày 11 tháng 11 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Trong buổi họp báo trưa ngày 10 tháng 11, huấn luyện viên Park Hang-seo đã đánh giá rất cao đối thủ và ông xin được giấu danh sách của đội hình trước trận đấu quan trọng để củng cố lòng tin đối với người hâm mộ Việt Nam. Ông cho biết, như chúng ta đã biết, hiện nay đội tuyển Nhật Bản đã có 2 trận thắng và 2 trận thua. Vị trí trong bảng cũng cao hơn chúng ta, vị trí trên bảng xếp hạng của FIFA cũng cao hơn chúng ta. Khách quan mà nói thì đây là đối thủ khó nhất trong bảng. Tuy nhiên, ngày mai chúng ta có lợi thế lớn là được đấu trên sân nhà, được thi đấu trên sân nhà. Từ vòng loại World Cup năm 2022 tới nay, trừ trận gặp đội tuyển quốc gia thì tất cả các trận đấu khác chúng tôi đều đã ghi bàn. Đây sẽ là một trận đấu khó khăn. Các cầu thủ Nhật Bản đều có kỹ năng tốt, nên khả năng kiểm soát bóng của họ sẽ rất cao. Chúng tôi sẽ cố gắng để kiếm điểm trong trận đấu này. Ông cho biết thêm, về phía Công Phượng, không chỉ là đội tuyển Việt Nam mà là V-League là một cầu thủ có khả năng săn bàn tốt. Các chuyên gia, cá nhân tôi cũng như người hâm mộ đều thừa nhận năng lực của Công Phượng. Còn danh sách xuất phát cho trận đấu ngày mai, tôi xin phép không nói ở đây. Như chúng ta đã biết, năm 2018 tôi và huấn luyện viên trưởng đội tuyển Nhật Bản đã đối đầu nhau ở ASEAN, nhưng trận đấu đó là cấp độ U23, không phải là đội tuyển quốc gia, nên dù thắng 1-0 nhưng tôi nghĩ nó không là cơ sở để đánh giá sức mạnh của đội tuyển quốc gia. Theo chiến lược gia người Hàn Quốc, danh sách đội tuyển Nhật Bản hiện có khoảng 15 cầu thủ đã từng thi đấu ở ASEAN Cup. Hàng hậu vệ hiện nay đang giữ nguyên đại đa số các cầu thủ tham gia ASEAN 2019 đều có mặt. Ông nói, tôi không nghĩ có thể đánh giá đầy đủ đội tuyển Nhật Bản đã phát triển được thế nào. Chúng ta đều biết nhiều cầu thủ của họ đang thi đấu ở những giải vô địch quốc gia hàng đầu thế giới. Trong buổi họp báo, huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Nhật Bản cũng đánh giá cao về đội tuyển Việt Nam. Ông ấn tượng đầu tiên của tôi về là sự phát triển rất nhanh trong thời gian qua, có thể nói là hàng đầu Đông Nam Á. Huấn luyện viên Park Hang-seo đã dành nhiều cho đội bóng của mình. Các cầu thủ có sự tiến bộ rõ rệt. Đội tuyển Nhật Bản có trận đấu khó khăn vì phải thi đấu trên sân khách, nhưng mục tiêu của toàn đội là 3 điểm. Đội tuyển Nhật Bản có trận đấu khó khăn vì nhiều cầu thủ từ nhiều nơi trên thế giới tập trung về đây. Bên cạnh đó là thời gian có hạn. Dù vậy, toàn đội cũng tập trung tối đa để có kết quả tốt. Tuy có một số cầu thủ trụ cột tới ngày 9 tháng 11 mới có mặt tại Việt Nam, nên chỉ có một buổi tập tới độ, nhưng ông không quá lo lắng về điều này. Việc chuyến bay bị trễ gần một ngày là điều mà tôi không hề mong muốn và cũng không thể thay đổi được. Vì thế mà tuyển Nhật Bản chỉ có một buổi tập duy nhất là để đủ quân số. Đây là khó khăn, nhưng toàn đội sẽ vượt qua. Tôi muốn nói với các cầu thủ rằng tất cả nghĩ tới những điểm tích cực, có giải pháp tốt. Các cầu thủ cần có sự nghỉ ngơi và tất cả phụ thuộc vào màn thể hiện trong buổi tập ngày 10 tháng 11. Nếu họ thực sự luyện tập tốt, tôi sẽ chọn cho trận đấu gặp tuyển Việt Nam. Trong cái trận đấu trước đây, dù kết quả chưa được như ý nhưng các cầu thủ đã chơi rất tốt. Điều quan trọng là kinh nghiệm và chuẩn bị tốt cho trận đấu tới. Cả về tâm lý và chiến thuật, chúng tôi có những cuộc làm việc nghiêm túc để có sự thống nhất. Nhận định về trận đấu, vị thuyền trưởng đội tuyển Nhật. Trong khi đó, Takuma Asano đã chỉ ra những lỗ hổng phía hàng phòng ngự của đội tuyển Việt Nam và đặt mục tiêu ghi bàn lên hàng đầu dù đá bất cứ vị trí nào. Cầu thủ này nói, tôi chơi ở vị trí này, chơi ở vị trí hay vai trò gì thì mục tiêu của tôi cũng là ghi bàn. Đó là thứ tôi đặt lên hàng đầu. Tôi tin mình có thể làm được điều đó trước tuyển Việt Nam. Dù là cánh trái hay cánh phải cũng không phải là vấn đề với tôi, chỉ cần họ mất tập trung là tôi sẽ có cơ hội. Bất kể chơi neo biên hay là trung lộ, đội tuyển Nhật Bản cũng sẽ rất tích cực dứt điểm. Nếu có cơ hội, tôi nghĩ mình sẽ luôn ra phía sau hàng phòng ngự của đối thủ. Về phía truyền thông Nhật Bản thì cho rằng đội tuyển Việt Nam đứng với vòng B nhưng thấy khả năng phòng ngự kín kẽ cùng với chiến thuật phản công nhanh hiệu quả ở 4 trận đấu vừa qua, nên đội tuyển Nhật Bản cũng cần phải dè chừng. Còn đối với Trung Hòa Hải thì khẳng định cổ động viên nhà trở lại sân Mỹ Đình sẽ là chỗ dựa để Anh và tuyển Việt Nam sẵn sàng đối mặt với Nhật Bản. Có nhiều ngôi sao đang chơi bóng ở ASEAN Cup năm 2019 là giải đấu chính thức đầu tiên của Đỗ Ngọc Hải, xuất phát với mang đội trưởng trên vai và khép lại bằng một trận thua xít xa 0-1 trước tuyển Nhật Bản trong trận tứ kết. Chúng ta đều hy vọng một kết quả có lợi cho đội tuyển của chúng ta vào chiều ngày 11 tháng 1 trên sân vận động Mỹ Đình. Cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại trong các tin tiếp theo.